đâu nữa không? Ai? Kem ơi, con vô nhà ngồi cho mát, xong lát mẹ dẫn ra hái thanh long ăn nha. Con đi vô đi.
Mình ra ăn thanh long con. Rồi mình ngồi đây mình ăn nha. Con mua trong nó ổ em. Nó cái này. Nó cái gì vậy? Đậu con. Đậu đũa. Con mua đậu đũa không? Bán cho tôi 1 kg đậu đũa. Không có cái gì á, cái canh đó. Cảm ơn. Ngon con. Em mới mua đậu đũa. Dạ có. Mình đi về nấu ăn nha. Nó nóng đâu. Bây giờ mình đi về mình nấu ăn nha. Em bây giờ em đi ra chợ em mua hành với cà rốt rồi về làm gỏi nha. Dạ. Đây, tiền với lại giấy của đi rồi. Gì con? Đây, cho con 2 bỉ xúc xích lớn. Rồi, 1 bịch trong biển. bữa cùng cơm ha. Dạ. Rồi. Nó gì với con nè. Giá cà rốt bao nhiêu tiền 1 kg? 15.000 luôn. Lên hình hết luôn con. Gì hỉ? 6.000 luôn hả? Lấy hình chủ vô bán vô má.
cho con ngồi đây chơi. À, con ngồi đây chơi nha. Mẹ với chị làm nè. Mẹ làm món gì vậy mẹ? À, mẹ làm cơm cuộn con. Dạ, mẹ có mẹ không mẹ? À, mẹ cảm ơn con, không mệt đâu. Lát nữa mình ăn nha. Con ăn gì vậy? Con ăn đậu hả? Dạ. Ừ. Mẹ đau đầu ạ mẹ. Ừ. Mẹ ơi đau mình hái ở đâu rồi mà? Hồi sáng mình đi hái đó con. Sáng mình hái ở trên rẫy đó con. Rồi, đem cái này lên để ăn nha. Còn ăn gì bà? Rồi, con đã mắm xong chưa để mợ bỏ mắm cho con. Dạ rồi. Mình cắt cái đó mình ăn. Đây ha. Đi lên thử nha.
thấy thơm. Ba bè cả nhà ăn cơm. Ơi, em ăn cơm luôn. Ăn rồi. Ăn. Nè, bỏ đây căng nha Hương, vài miếng nè. Đây, đó. Lên chút đây. Lấy đủ giúp tôi. Ngon không? Ngọt. Ừ.